Hello Alyssa, today is your third birthday, so mom and dad already here at Rose Garden to get ready for your birthday. On your third birthday, mom and dad wish you a happiness and healthy and hey, a lot of gift today. We love you. Happy birthday, Ang. I wish you a very, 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 very happy birthday. Michelle? One, two, three. Dễ thương quá, smile không? Rồi. Say happy birthday. Mẹ, cái tay của mẹ. Chờ mẹ quay cái. Em, anh nghĩ anh lấy cái gì chèm cái bánh lên chứ hả? Kệ đi, không sao đâu. Hả? Cái gì? Hello, An. An. Hello. Happy birthday, An. Chưa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alyssa. Happy birthday to you. Woo! Happy birthday to you. Woo! Rồi con thổi đi An. Run An ở dưới đất nè con. Hân. Hôn em cái happy birthday em con. Oh cute. Ăn 3 tuổi rồi nha, ăn không có nói ăn 2 tuổi nữa được không? Lúc nào?